Nếu bạn vào một trang web mua sắm trực tuyến và đang xem một mặt hàng cụ thể, ví dụ như một cuốn sách cụ thể, trang web có thể hiển thị cho bạn những thứ như đây là một số cuốn sách khác tương tự như cuốn sách này. Hoặc nếu bạn đang duyệt một bộ phim cụ thể, nó có thể nói đây là một số bộ phim khác tương tự như bộ phim này. Làm thế nào các trang web làm điều đó? Vì vậy, khi bạn đang xem một mặt hàng, nó cung cấp cho bạn các mặt hàng liên quan tương tự khác để xem xét. Hóa ra thuật toán lọc cộng tác mà chúng ta đã nói đến cung cấp cho bạn một cách hay để tìm các mặt hàng liên quan. Chúng ta hãy xem xét. Là một phần của lọc cộng tác mà chúng ta đã thảo luận, bạn học các đặc trưng XY cho mọi mặt hàng Y, cho mọi bộ phim Y hoặc loại mặt hàng khác mà bạn đang giới thiệu cho người dùng. Trong khi đầu tuần này, tôi đã sử dụng một ví dụ giả định về các đặc trưng đại diện cho mức độ một bộ phim là phim tình cảm so với phim hành động. Trong thực tế, khi bạn sử dụng thuật toán này để học các đặc trưng XY một cách tự động, nhìn vào các đặc trưng riêng lẻ như x1, x2, x3, bạn thấy chúng khá khó giải thích. Khá khó để nhìn vào các đặc trưng và nói, ồ, x1 là một bộ phim hành động và x2 là một bộ phim nước ngoài, vân vân. Tuy nhiên, những đặc trưng đã học này một cách tổng thể, x1 và x2 hoặc x1, x2, x3, tuy nhiên bạn có bao nhiêu đặc trưng? Tổng thể, những đặc trưng này truyền tải một cái gì đó về bộ phim đó như thế nào. Và hóa ra là với các đặc trưng X của mặt hàng Y, nếu bạn muốn tìm các mặt hàng khác, ví dụ như các bộ phim khác liên quan đến phim Y, thì những gì bạn có thể làm là cố gắng tìm mặt hàng K với các đặc trưng X. Tương tự như XY. Và cụ thể, với một vector đặc trưng XK, cách chúng ta xác định xem nó có tương tự với đặc trưng XY hay không như sau. Đó là tổng từ L bằng 1 đến N với N đặc trưng của XKL trừ XYL bình phương. Đây hóa ra là khoảng cách bình phương giữa XK và XY. Và trong toán học, khoảng cách bình phương này giữa hai vector XK và XY đôi khi cũng được viết như sau. Và nếu bạn không chỉ tìm một bộ phim có khoảng cách nhỏ nhất giữa XK và XY, mà hãy tìm 5 hoặc 10 mặt hàng có vector đặc trưng tương tự nhất, thì cuối cùng bạn sẽ tìm thấy 5 hoặc 10 mặt hàng liên quan đến mặt hàng XY. Vì vậy, nếu bạn đang xây dựng một trang web và muốn giúp người dùng tìm các sản phẩm liên quan đến một sản phẩm cụ thể mà họ đang xem, đây sẽ là một cách hay để làm như vậy. Bởi vì các đặc trưng XY cho biết mặt hàng Y là gì, các mặt hàng khác XK với các đặc trưng tương tự sẽ hóa ra tương tự với mặt hàng Y. Hóa ra cuối tuần này, ý tưởng tìm kiếm các mặt hàng liên quan này sẽ là một khối xây dựng nhỏ mà chúng ta sẽ sử dụng để có được một hệ thống giới thiệu thậm chí còn mạnh mẽ hơn. Trước khi kết thúc phần này, tôi muốn đề cập đến một vài hạn chế của lọc cộng tác. Trong lọc cộng tác, bạn có một tập hợp các mặt hàng và một tập hợp người dùng, và người dùng đã đánh giá một tập hợp con các mặt hàng. Một trong những điểm yếu của nó là nó không tốt lắm với vấn đề khởi đầu nguội. Ví dụ, nếu có một mặt hàng mới trong danh mục của bạn, giả sử ai đó vừa xuất bản một bộ phim mới và hầu như không ai đánh giá bộ phim đó. Làm thế nào để bạn xếp hạng mục mới nếu rất ít người dùng đã đánh giá nó trước đó? Tương tự, đối với những người dùng mới chỉ đánh giá một vài mặt hàng, làm thế nào chúng ta có thể đảm bảo chúng ta hiển thị cho họ một cái gì đó hợp lý? Chúng ta đã thấy trong một video trước đó cách chuẩn hóa trung bình có thể giúp ích cho việc này và nó giúp ích rất nhiều. Nhưng có lẽ có những cách thậm chí còn tốt hơn để hiển thị cho người dùng đã đánh giá rất ít mặt hàng, những thứ có khả năng khiến họ quan tâm. Đây được gọi là vấn đề khởi động nguội, vì khi bạn có một mặt hàng mới mà ít người dùng đã đánh giá, hoặc khi bạn có một người dùng mới đã đánh giá rất ít mặt hàng, kết quả lọc cộng tác cho mặt hàng đó hoặc cho người dùng đó có thể không chính xác lắm. Hạn chế thứ hai của lọc cộng tác là nó không cung cấp cho bạn một cách tự nhiên để sử dụng thông tin bên lề hoặc thông tin bổ sung về các mặt hàng hoặc người dùng. Ví dụ, đối với một bộ phim nhất định trong danh mục của bạn, bạn có thể biết thể loại của bộ phim là gì, ai là ngôi sao điện ảnh, studio là gì, ngân sách là bao nhiêu, v.v.
Và bạn có thể có rất nhiều đặc trưng về một bộ phim nhất định. Hoặc đối với một người dùng, bạn có thể biết điều gì đó về nhân khẩu học của họ, chẳng hạn như tuổi, giới tính, vị trí của họ. Họ thể hiện sở thích, chẳng hạn như nếu họ cho bạn biết họ thích một số thể loại phim nhất định, nhưng không thích các thể loại phim khác. Hoặc hóa ra, nếu bạn biết địa chỉ IP của người dùng, điều đó có thể cho bạn biết rất nhiều về vị trí của người dùng. Và biết vị trí của người dùng cũng có thể giúp bạn đoán người dùng có thể quan tâm đến điều gì. Hoặc nếu bạn biết người dùng đang truy cập trang web của bạn trên thiết bị di động hay trên máy tính để bàn, hoặc nếu bạn biết họ đang sử dụng trình duyệt web nào. Hóa ra tất cả những điều này là những manh mối nhỏ mà bạn có thể nhận được có thể tương quan đáng ngạc nhiên với sở thích của người dùng. Hóa ra, nhân tiện, người ta biết rằng những người dùng sử dụng Chrome so với Firefox, so với Safari, so với trình duyệt Microsoft Edge, họ thực sự hành xử theo những cách rất khác nhau. Vì vậy, ngay cả khi biết trình duyệt web của người dùng có thể cung cấp cho bạn một gợi ý khi bạn đã thu thập đủ dữ liệu về những gì người dùng cụ thể này có thể thích. Vì vậy, mặc dù lọc cộng tác, nơi bạn có nhiều người dùng cung cấp cho bạn xếp hạng của nhiều mặt hàng, là một tập hợp các thuật toán rất mạnh mẽ, nó cũng có một số hạn chế. Trong video tiếp theo, hãy tiếp tục phát triển các thuật toán lọc dựa trên nội dung, có thể giải quyết rất nhiều những hạn chế này. Các thuật toán lọc dựa trên nội dung là một kỹ thuật tiên tiến được sử dụng trong nhiều ứng dụng thương mại hiện nay. Hãy xem cách chúng hoạt động.